Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 136, ngay khi cái tên huyện Đông không ăn được Vương Lâm, định bỏ chạy thì lập tức bị Vương Lâm dùng 7 thanh phi kiếm khóa chặt. Sau đó, theo sự điều khiển của Vương Lâm, 7 thanh phi kiếm lập tức mang theo cái tên huyện Đông bay trở lại chỗ Vương Lâm đang đứng. Chứng kiến cảnh tượng này, ba vị lão tổ của ba gia tộc đứng xem thì kinh hãi tột độ, họ thề trong lòng tuyệt đối không bao giờ đối đầu với Vương Lâm. Còn cái tên huyện Đồng bị dồn vào đường cùng, hắn gào thét đe dọa về uy danh của huyện gia và lão tổ. Đại năng đã bước vào bước thứ 2 của tu chân. Nghe vậy, Vương Lâm vẫn chẳng hề để ý mà vẫn yên lặng chờ đợi. Thấy thế, lão tổ Nhiệm gia sau một hồi do dự đã quyết định dứt khoát, hắn liền xin Vương Lâm giao huyện Đông cho mình xử lý. Nghe được lời của lão ta, Vương Lâm bình thản đồng ý, anh ấy dùng kiếm trận phong ấn nguyên thần huyện Đông rồi định rời đi. Tuy nhiên, ngay khi Vương Lâm xoay người thì bất chợt cái tên huyện Đông bất ngờ nhắc đến cái tên huyện Mi tiểu thư, người con gái nuôi mà lão tổ huyện gia mang về từ Liên Minh Tinh Vực. Cái tên này vừa vang lên, Vương Lâm cũng lập tức khựng lại, không chần chừ, anh ấy liền hỏi huyện Đông xem tên cũ của nàng ta là gì. Thấy Vương Lâm hứng thú, huyện Đông định giở trò mặc cả, đòi đưa ra điều kiện. Thế nhưng đến lúc này, Vương Lâm đã không còn kiên nhẫn nữa, hắn mượn lực lượng của tiên vệ, trực tiếp thi triển siêu hồn thuật. Nháy mắt, khi thần thức dung nhập vào trong đại não của tên kia, trong đống mảnh vỡ ký ức của hắn, hình ảnh một nữ nhân tuyệt sắc hiện ra. Vừa nhìn thấy người này, sắc mặt Vương Lâm trầm xuống, dù dung mạo thay đổi, hắn vẫn nhận ra kia chính là Liễu Mi, kẻ thù cũ từ Chu Tức Tinh. Sau khi biết sự thật, Vương Lâm lạnh lùng bóp nát thân xác huyện Đông, thu nguyên thần của hắn vào tôn hồn phiên, bỏ mặc ba vị lão tổ đang ngơ ngác phía sau. Làm xong, Vương Lâm đạp tinh la bàn, hóa thành rồng bạc, lao vào tinh không. Vừa đi, hắn vừa tự nhủ, nếu gặp lại nhau, Liễu Mi biết điều thì thôi, còn không, hắn sẵn sàng lấy mạng nàng bất chấp sự hiện diện của lão tổ huyện gia. Suy nghĩ một hồi, Vương Lâm gạt Liễu Mi sang một bên. Hiện tại, mục tiêu tối thượng của hắn là đi tới Vân Hà Tinh để tìm mỏ quáng kim viên. Sở dĩ, Vương Lâm muốn tới đó để hắn tìm nguyên liệu thuộc tính kim, giúp hạt châu thiên nghịch đạt đến viên mãn. Trong khi đó, tại huyện gia, ngay khi huyện Đông vừa bỏ mạng ở Nhiễm Vân Tinh, tin tức lập tức truyền về, nó liền gây ra một. Biết được tin này, lão tổ huyện gia giận dữ vô cùng. Rất nhanh, lão ra lệnh phong tỏa toàn bộ Nhiễm Vân Tinh bằng tỏa tinh đại trận, biến nơi này thành vật trong lồng. Sau đó, ông ta liền ra lệnh cho huyện Mi lập tức đến Nhiễm Vân Tinh xử lý toàn bộ người ở nơi này để lập uy. Cùng lúc đó, ở tại gian phòng nhỏ, Liễu Mi sau khi biết tin huyện Đông bỏ mạng, cô ta cũng không hề quan tâm, chỉ coi hắn như một con kiến. Bây giờ, tu vi của cô ta đã là vấn đỉnh hậu kỳ. Trong mắt cô ta, Vương Lâm cũng chỉ như con kiến huyện Đông, không còn là đối thủ xứng tầm. Cùng lúc đó, Vương Lâm đã đặt chân đến Vân Hà Tinh. Hành tinh này bao phủ bởi sương mù xám xịt, tử khí nồng nặc. Đang lúc tìm kiếm mỏ quáng, Vương Lâm kinh hãi nhận ra sự hiện diện của Vọng Nguyệt, một sinh vật ký sinh khổng lồ dài nghìn trượng. Theo Vương Lâm được biết, Vọng Nguyệt vốn chỉ sống trong cơ thể bộ tộc cổ thần. Nhìn nó, vận dụng ký ức của cổ thần Đồ Ti để đánh giá, Vương Lâm thấy con thú này mạnh ngang ngửa tu sĩ cảnh giới Khuyên Niết. Sự xuất hiện của nó tại đây khiến Vương Lâm phải đặt ra một nghi vấn lớn về sự tồn tại của cổ thần. Cùng lúc này, tại Liên Minh Tinh Vực, Tư Đồ Nam đang bị hai nữ tu sĩ của Loan Phượng Tinh truy quét gắt gao. Lão bị thương nặng sau đòn đánh của phân thân tông chủ, nhưng vẫn giữ vẻ ngạo mạn, tuyên bố sẽ bế quan đột phá Khuyên Niết mới về trả thù nữ nhân kia. Cùng lúc đó ở tại Nhiễm Vân Tinh, từ trong hư không, một tên tu sĩ bất ngờ bước ra, khiến trời long đất lở, dị tượng bạo phát. Cảm giác không ổn, ngay lập tức, ba vị lão tổ của ba gia tộc lớn đồng thời tập hợp lại, thế nhưng vẫn không dám đi ra bên ngoài. Còn tên tu sĩ trên trời cao chỉ nói vài lời cảnh cáo, nháy mắt sau, hắn ta đã vung tay, một cái đại trận lập tức mở ra, bao phủ Nhiễm Vân Tinh. Bây giờ, tu sĩ bên trong Nhiễm Vân Tinh có muốn ra ngoài cũng không được, đại trận kia đã trở thành một cái lao tù, vây nhốt bọn họ ở bên trong. Cứ thế, cảnh tượng mau chóng qua đi, trở lại với Vương Lâm, sau khi đi xa, anh ấy không dám lơ là. Vương Lâm biết, thực lực bản thân chưa đủ để đối đầu với sinh vật này, nên quyết định thu liễm khí tức, dùng thổ độn thuật lặn sâu xuống lòng đất để tìm kiếm mỏ quáng kim viêm. Mục tiêu của Vương Lâm rất rõ ràng, đó là tìm kiếm mỏ đá lửa kim loại để giúp hạt châu thiên nghịch hoàn thiện thuộc tính kim. Vừa đi, Vương Lâm vừa thận trọng né tránh các khu vực có dấu hiệu của Vọng Nguyệt. Thế nhưng càng đi, Vương Lâm lại nhận ra những khe nứt và xúc tu trên mặt đất, thực chất có thể là một phần hệ thống sinh học của Vọng Nguyệt hoặc một thực thể liên quan đến cổ thần. Vương Lâm tiếp tục xâm nhập sâu vào lòng đất, nơi áp lực và nhiệt độ bắt đầu tăng cao. Khi lặn sâu vào lòng đất Vân Hà Tinh, Vương Lâm bắt đầu nhận ra những dấu hiệu bất thường, bùn đất tiết ra chất nhầy quỷ dị và những luồng dao động đáng sợ ẩn hiện. Khi chạm đến mỏ quáng kim viên, thay vì vui mừng, hắn lại cảm thấy một luồng hơi lạnh chạy dọc sống lưng. Vương Lâm quan sát kỹ mỏ quáng và nhận ra nó quá chỉnh tề, thô mịn đồng nhất từ đầu đến cuối. Đây không phải mỏ quặng tự nhiên mà là một bộ khung xương khổng lồ. Kết hợp với việc thấy các xúc tu trên mặt đất, chúng co rút đồng bộ khi tinh cầu rung chuyển, Vương Lâm kinh hãi lẩm bẩm nói: không ngờ Vân Hà Tinh lại không phải là tinh cầu bình thường, nó chính là một con Vọng Nguyệt khổng lồ đang ở hình dạng thứ hai đang ngủ say. Thực chất, mỏ kim viêm chính là xương cốt của nó. Nếu liều lĩnh đào bới, con quái vật cấp bậc Khuyên Niết này sẽ thức tỉnh và nghiền nát mình ngay lập tức.
Nói xong, Vương Lâm cũng hiểu ra tại sao huyện gia chỉ dám nhặt nhạnh vài mảnh vụn trên bề mặt, đó là sự may mắn nhất đối với đám người này. Suy nghĩ một hồi, dù thêm khát thuộc tính kim để hoàn thiện Thiên Nghịch Châu, tuy nhiên Vương Lâm vẫn phải nghĩ một kế hoạch chu toàn. Lần này, Vương Lâm quyết định sẽ tinh luyện dược chất gây mê từ thăng tiên quả, khiến Vọng Nguyệt rơi vào trạng thái hôn mê sâu. Tiếp theo, khi đã có được dược liệu, Vương Lâm sẽ vận dụng cổ thần quyết để dẫn dắt Vọng Nguyệt hấp thu dược chất, từ đó có thể lấy xương mà không làm nó thức tỉnh. Đến đây, khi đã nghĩ ra kế sách chu toàn, Vương Lâm lập tức điều khiển tinh la bàn rời khỏi Vân Hà Tinh, lòng thầm cảm thán về tầm vóc của con Vọng Nguyệt này. Nếu mình có thể khống chế được nó, ngay cả những đại năng như Thiêm Vận Tử hay Lăng Thiên Hậu cũng phải kinh rẻ. Trong khi Vương Lâm đang trên đường trở về, ba vị lão tổ Nhiễm, Tôn, Triệu đang đứng ngồi không yên. Tòa tinh đại trận của huyện gia đã hoàn toàn bao phủ hành tinh, cắt đứt mọi đường lui. Ba vị lão tổ đều hiểu rõ, đây là màn dạo đầu trong một cuộc thảm sát diệt tộc. Mục tiêu của huyện gia không chỉ là trả thù mà còn để huyện Mi lập uy. Có thể nói, trận chiến tại Địa Vân Tinh đang cận kề và Vương Lâm chính là biến số duy nhất có thể xoay chuyển cục diện này. Bởi vậy, cả ba người đồng thời nhìn về phương xa rồi lẩm bẩm, ta tin Hứa Mộc sẽ sớm trở về. Nếu hắn không trở lại, ba chúng ta sau khi bị người huyện gia bắt cũng phải đem người này kéo xuống nước. Cho dù hắn có trở về thì lại thế nào? Lão tổ huyện gia kia tu vi đạt tới bước thứ 2, ai có thể ngăn cản? Hắn có trở lại cũng vô dụng. Đúng lúc này, lão tổ Nhiễm gia bỗng nhiên biến sắc, trầm giọng nói: "Đến rồi." Thanh âm vừa dứt, trên không trung xuất hiện từng hồi dao động khuếch tán, một cỗ áp lực vô cùng từ trên bầu trời phủ xuống. Sau đó, Liệu Mi bên ngoài Địa Vân Tinh vẻ mặt lạnh lùng bước xuyên qua tòa tinh đại trận, thân thức đảo qua ba người lão tổ Nhiễm gia. Thấy cô ta, lão tổ Nhiễm gia vội vàng truyền âm nói: "Tôn huynh, Triệu huynh, ba người chúng ta đấu hơn nửa đời người, hôm nay chúng ta buông tay đánh một trận, cho dù bỏ mạng thì cũng không uổng một đời." Nói rồi, tử khí trên người lão tổ Nhiễm gia bốc lên ngùn ngụt, kinh khí không ngừng bạo phát tản ra xung quanh. Thấy vậy, Tiêu Dao tán nhân cười nói: "Nhiễm huynh thật khí phách, người thiêu đốt linh hồn, Triệu Bỗ liền theo ngươi." Cùng lúc đó, ánh mắt Tôn Tích lộ ra vẻ kiên quyết cũng cười nói: "Bỏ được một thân tu vi dám lên thiên đình khiển trách thiên quân, làm sao thiếu được Tôn mỗ." Dứt lời, chiến ý ngập trời từ trên ba người giống như ba ngọn lửa nổi lên trên Địa Vân Tinh, khiến nơi đây như rực cháy. Liệu Mi trong không trung nhìn ba người phía dưới lạnh lùng nói: "Thiêu đốt nguyên thần sao?" Dứt lời, ánh mắt cô ta đột nhiên nhìn về ba người phía dưới, sau đó lóe lên tự như muốn mê hoặc. Lập tức, Tiêu Dao tán nhân ngơ ngác nhìn Liệu Mi ở phía xa, ngọn lửa trong mắt nhạt dần, thay vào đó là một tia si mê. Ngay cả Tôn Tích, hắn cũng không tránh được bị mê hoặc. Lúc này, chỉ còn lão tổ Nhiễm gia tu vi đạt tới vấn đỉnh trung kỳ vẫn còn trụ được. Bất giác, lão lẩm bẩm nói: "Cái gì? Là thiên huyễn vô tình sao?" Dứt lời, lão tổ Nhiễm gia mặt biến sắc, lập tức thiêu đốt linh hồn khiến tu vi tăng vọt. Thế nhưng thấy vậy, đột nhiên Huyễn Mi lại lạnh lùng hỏi: "Ba người các ngươi không phải đối thủ của ta, cùng ta trở lại huyện gia, có lẽ còn có một đường sống." Thanh âm này vừa dứt, lão tổ Nhiễm gia khẽ giật mình. Và liệu rằng tiếp theo, tập 136 tinh nghịch sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.